Marshall Islands, officially Republic of the Marshall Islands, Marshallese Mahole, country in the Central Pacific Ocean. It consists of some of the easternmost islands of Micronesia. The Marshalls are composed of more than 1,200 islands and islets in two parallel chains of coral atolls, the Ratak, or Sunrise, to the east and the Rollick, or Sunset, to the west. The chains lie about 125 miles 200 kilometers apart and extend some 800 miles northwest to southeast. Majuro Atoll is the nominal capital of the republic. Government offices are located in the town of Delapuuli Gujarat, named for three islands that were once separated but were later joined by landfill. The Marshalls were administered by the United States as part of the Trust Territory of the Pacific Islands from 1947 to 1986, when the Trust Territory was dissolved by the U.S. government. None of the 29 low-lying coral atolls and the 5 coral islands in the Marshall Group rises to more than 20 feet (6 meters) above high tide. The islands are coral caps set on the rims of submerged volcanoes rising from the ocean floor. The island units of the Marshalls are scattered over about 180,000 square miles of the Pacific. The largest atoll in the group and in the world is Kwajalein, which has a land area of only 6 square miles but surrounds a 655 square mile lagoon. The Marshall Islands' nearest neighbors are Wake Island, North, Kiribati and Nauru, south, and the Federated States of Micronesia, west. The climate is tropical, with a mean annual temperature for the entire group of 82 degrees Fahrenheit, 28 degrees Celsius. Annual precipitation varies from 20 to 30 inches 500 to 800 millimeters in the north to 160 inches in the southern atolls. The wettest months are October and November. Several of the northern atolls are uninhabited owing to insufficient rainfall. Most of the Marshall Islands are true atolls consisting of an irregular, oval-shaped coral reef surrounding a lagoon. The islets lie along the coral reef. The islands and islets of the Ratak chain tend to be more heavily wooded than those of the Rollick. Coconut and pandanus palms and breadfruit trees are the principal vegetation. Soils are generally sandy and low in fertility. The native people of the Marshalls, the Marshallese, are Micronesians. The most populous atolls are Majuro and Kwajalein, which offers employment at the U.S. Missile Testing Range. Together they have almost 3/4 of the country's total population. The rest of the population lives in traditional villages on the outer islands away from the two urban centers. American missionaries arrived in the Marshalls in the 1850s, introducing Christianity to the population. Today the Marshallese are predominantly Christian. The Marshallese and English languages are spoken, but only a minority are fluent in the latter. The Republic's main sources of revenue are substantial U.S. subsidies under a compact of free association and the leasing of land for the U.S. Missile Testing Range on Kwajalein. Employment and modern amenities at both Majuro and Kwajalein serve as magnets that draw people to the two urban centers. On the outer islands, subsistence farming, fishing, and the raising of pigs and poultry are the principal economic activities. Coconut, pandanus, breadfruit, and taro are the major food crops. The production of copra is the chief source of income for the outer islands. The principal import is processed foods. Other major imports include machinery and transport equipment, manufactured goods, and fuels primarily from the United States, Japan, and Australia. Transportation among the atolls and islands is by boat or air. Government-owned ships make scheduled trips among the islands. Several commercial cargo lines also serve the islands. Majuro has a commercial dock complex, and many of the atolls have good anchorage within their lagoons. Majuro and Kwajalein have international airports, and domestic and regional flights link some of the other atolls and islands. Under the constitution adopted in 1979, the government consists of a president elected by a unicameral 33-member parliament known as the Nidajela. The Council of Iroi Chiefs has mainly a consultative function, concerned with traditional laws and customs.
Hospitals on Majuro and Ubay, part of Kwajalein Atoll, and dispensaries on other islands provide health care. There are primary schools, both public and church-run, on the inhabited islands and islets. Majuro and Jaluit atolls each have a public secondary school. Majuro is also the site of the College of the Marshall Islands, 1993, which grants certificates and associate degrees in a variety of programs. Quần đảo Marshall, tên chính thức là Cộng hòa quần đảo Marshall, Marshall, quốc gia ở trung tâm Thái Bình Dương. Nó bao gồm một số hòn đảo ở cực đông của Micronesia. Marshall bao gồm hơn 1.200 đảo và đảo nhỏ trong hai chuỗi đảo san hô song song, Ratak hay Sunrise ở phía đông và Ralik hay Sunset ở phía tây. Các chuỗi nằm khoảng 125 dặm 200 km ngoài và mở rộng khoảng 800 dặm về phía tây bắc đến đông nam. Đảo san hô Majuro là thủ đô danh nghĩa của nước Cộng hòa. Các văn phòng chính phủ được đặt tại thị trấn De La Puligazarit, được đặt tên cho 3 hòn đảo từng bị tách ra nhưng sau đó được ghép lại bởi bãi rác. Marshall được Hoa Kỳ quản lý như một phần của lãnh thổ ủy thác của quần đảo Thái Bình Dương từ năm 1947 đến năm 1986, khi lãnh thổ ủy thác bị chính phủ Hoa Kỳ giải thể. Không có đảo san hô nào trong số 29 đảo san hô thấp và 5 đảo san hô trong nhóm Marshall có độ cao hơn 20 feet 6 mét so với thủy chiều cao. Những hòn đảo này là những chòm san hô nằm trên vành của những ngọn núi lửa chìm dưới đáy đại dương. Các đơn vị đảo của Marshall nằm rải rác trên khoảng 180.000 dặm vuông của Thái Bình Dương. Các đảo san hô lớn nhất trong nhóm và trên thế giới là Kwajalein, trong đó có một diện tích chỉ có 6 dặm vuông nhưng bao quanh một đầm phá 655 dặm vuông. Các nước láng giềng gần nhất của quần đảo Marshall là đảo Wake phía bắc, Kiribati và Nauru phía nam, và liên bang Micronesia phía tây. Khí hậu là nhiệt đới, với nhiệt độ trung bình hàng năm cho toàn bộ nhóm là 82 độ F, 28 độ C. Lượng mưa hàng năm thay đổi từ 20 đến 30 inch, 500 đến 800 mm ở phía bắc đến 160 inch ở các đảo san hô phía nam. Những tháng ẩm ướt nhất là tháng 10 và tháng 11, một số đảo san hô phía Bắc không có người ở do lượng mưa không đủ. Hầu hết quần đảo Marshall là đảo san hô thực sự, bao gồm một dạn san hô hình bầu dục bất thường bao quanh một đầm phá. Các hòn đảo nhỏ nằm dọc theo dạn san hô. Các đảo và đảo nhỏ của chuỗi Ratak có xu hướng có nhiều cây cối hơn các đảo của Ralik. Cây dừa, cây dứa dại và cây bưởi là thảm thực vật chính. Đất nói chung là cát và độ phì thấp. Người bản địa của Marshall là người Micronesia. Các đảo san hô đông dân nhất là Majuro và Kwajalein, cung cấp việc làm tại phạm vi thử nghiệm tên lửa của Hoa Kỳ. Họ chiếm gần 3/4 tổng dân số cả nước. Phần còn lại của dân số sống trong các làng truyền thống trên các hòn đảo bên ngoài cách xa hai trung tâm đô thị. Các nhà truyền giáo Mỹ đến Marshall vào những năm 1850. Giới thiệu Cơ đốc giáo đến với dân chúng. Ngày nay người Marshall chủ yếu theo đạo Thiên Chúa. Ngôn ngữ Marshall và tiếng Anh được sử dụng nhưng chỉ một số ít người thông thạo ngôn ngữ này. Các nguồn thu chính của nước Cộng hòa là các khoản trợ cấp đáng kể của Hoa Kỳ theo Hiệp định Hiệp hội Tự do và việc cho thuê đất cho khu thử nghiệm tên lửa của Hoa Kỳ trên Kwajalein. Việc làm và các tiện nghi hiện đại ở cả Majuro và Kwajalein đóng vai trò là nam châm thu hút mọi người đến hai trung tâm đô thị. Ở các đảo bên ngoài, canh tác tự cung tự cấp, đánh bắt cá và chăn nuôi lợn và gia cầm là những hoạt động kinh tế chính. Dừa, dứa, bưởi và khoai môn là những cây lương thực chính. Sản xuất củi dừa là nguồn thu nhập chính của các đảo bên ngoài. Nhập khẩu chủ yếu là thực phẩm chế biến. Các mặt hàng nhập khẩu chính khác bao gồm máy móc và thiết bị vận tải, hàng hóa sản xuất và nhiên liệu, chủ yếu từ Hoa Kỳ, Nhật Bản và Úc. Phương tiện di chuyển giữa các đảo san hô và đảo là bằng thuyền hoặc đường hàng không. Các tàu thuộc sở hữu của chính phủ thực hiện các chuyến đi theo lịch trình giữa các hòn đảo. Một số tuyến hàng hóa thương mại cũng phục vụ quần đảo. Majuro có một khu phức hợp bến tàu thương mại, và nhiều đảo san hô có nơi neo đậu tốt trong các đầm phá của họ.
Majuro và Kwajalein có các sân bay quốc tế, các chuyến bay nội địa và khu vực nối liền một số đảo san hô và đảo khác theo hiến pháp được thông qua vào năm 1979. Chính phủ bao gồm một tổng thống được bầu bởi một quốc hội đơn viện gồm 33 thành viên được gọi là Nitiela, hội đồng Iroi tù trưởng chủ yếu có chức năng tham vấn, quan tâm đến luật pháp và phong tục truyền thống. Các bệnh viện trên đảo Majuro và Ebeye, một phần của đảo san hô Kwajalein, và các trạm y tế trên các đảo khác cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe. Có các trường tiểu học cả công lập và nhà thờ trên các đảo và đảo nhỏ có người sinh sống. Đảo san hô Majuro và Jaluit đều có một trường trung học công lập. Majuro cũng là địa điểm của trường cao đẳng quần đảo Maksan 1993, nơi cấp chứng chỉ và bằng cấp liên kết trong nhiều chương trình.